Top 10 máy bay thế hệ mới, tân tiến và có sức chiến đấu tốt nhất thế giới hiện tại. Top 10 KXT KFX, Hàn Quốc. Top 9 HAL Tejas, Ấn Độ. Top 8 Mitsubishi X2 Shinshin, Nhật Bản. Top 7 Chengdu J20, Trung Quốc. Top 6 Saab GAS-39 Gripen, Thụy Điển. Top 5 Sukhoi Su-35, Nga. Top 4 Dassault Rafale, Pháp. Top 3 Eurofighter Typhoon, châu Âu. Top 2 Boeing FA-18F Super Hornet, Mỹ. Top 1 theo các bạn thì đất nước nào đang có loại máy bay chiến đấu tân tiến nhất hiện tại và tên là gì?